Thế tôi cũng xin chia sẻ. Thì chúng ta xem Kinh Thánh ở trong Kinh Thánh Giăng đoạn 9 từ câu 1 ạ. 요한복음 9장 1절 말씀. 뭐가부터? Từ câu 1 đến câu 7. 예, 1절부터 7절 띵하냐? Vâng. 예수께서 길 가실 때에 날 때부터 소경된 사람을 보신지라 제사장들이 물어가르되 랍비여 이 사람이 소경으로 난 것이 네 죄로 인함이오니까 자기 오니까 그 부모니까. 예수께서 대답하시되 이 사람이나 그 부모가 죄를 범한 것이 아니라 그에게서 하나님의 하시는 일을 나타내고자 하심이라. 때가 아직 낮임에 나를 보내신 이의 일을 우리가 하여야 하리라. 밤이 오리니 그때는 아무도 일할 수 없느니라. 내가 세상에 있는 동안에는 세상의 빛이로라. 이 말씀을 하시고 땅에 침을 뱉어 진흙을 이겨 그의 눈에 바르시고 이르시되 실로암 못에 가서 씻으라 하시니 실로암 번역하면 보냄을 받았다는 뜻이라. 이에 가서 씻고 밝은 눈으로 왔더라. Ở trong Kinh Thánh Giăng đoạn 9 thì có nói về một người mù. 여기 요한복음 9장에서는 한 소경에 대한 이야기를 하는데 Sinh ra thì đã bị mù rồi. 출생할 때부터 이 사람은 소경이었습니다. Tôi sinh ra thì tôi không bị mù nên tôi cũng không biết cảm giác của người bị mù. 제가 출생할 때는 제가 소경이 아니기 때문에 소경의 어떤 그 느낌을 제가 다 말할 수는 없습니다. Nhưng mà nếu mà sống mà không có ánh sáng thì không biết đau khổ đến như nào. 살긴 살지만 빛 없이 사는 그게 얼마나 어렵습니까? Trước đây khi mà chúng tôi xây dựng hội thánh thì lúc đó thì tôi có thử hàn sắt. 전에 우리가 예배당을 지을 때 그때 이제 용접하는 일이 있었는데 Khi mà hàn sắt mà chưa quen thì cái khói bay vào thì mắt nó sẽ sưng rất là đau. 근데 그게 익숙하지 않아서 연기나 아니면 이제 빛이 눈에 들어왔을 때 굉장히 이제 아팠거든요. Sau đó thì mở mắt không được. 그리고 이제 눈을 뜰 수가 없는 거예요. Mà mắt cứ phải nhắm nhắm như này. 그래서 막 눈만 끔뻑끔뻑하기만 했다. Mà muốn nhìn mà không nhìn thấy rõ. 쳐다보고 싶은데 쳐다봐지지가 않았어요. Mới bị một chút như vậy thôi mà cảm thấy rất là bất tiện. 그게 뭐 특별히 깊은 것도 아니고 살짝 그랬는데 그런 이제 고통이 되었습니다. Nhưng mà nếu mà mù thì không biết người ta sẽ sinh hoạt như nào. 근데 이 소경은 어떻게 생활을 했을까요? Tôi nghĩ nội dung Kinh Thánh này thì anh chị em đều biết và đã đọc qua. 제가 알기로는 이곳에 있는 모든 분들이 이 성경을 이제 다 읽고 지나간 내용이라고 생각을 하는데 Nhưng Kinh Thánh thì đang nói về những việc mà Chúa Giêsu đang làm. 성경은 지금 우리에게 말하기를 예수님이 하시는 일을 나타내고자 한다 그랬습니다. Có một người mù thì đã gặp được Chúa Giêsu. 한 소경이 예수님을 만났습니다. Khi mà tôi xem Kinh Thánh này và tôi suy nghĩ về tín ngưỡng của tôi thì tôi thấy tôi cũng là người mù. 내가 이 성경을 보면서 내 자신을 생각했을 때 내가 여기 있는 이 성경과 같은 사람이라는 걸 알 수가 있습니다. Tôi không biết về thế giới của tín ngưỡng. 저는 뭐 신앙의 세계에 대해서는 잘 mo릅니다. Tôi không biết sự tha thứ tội lỗi là như nào. 내가 이제 제3에 대한 부분에도 잘 모르고 Và tôi không biết giá trị của việc Chúa Giêsu lên cây thập tự. 그리고 예수님이 십자가에 못 박힌 그 가치에 대한 것도 저는 잘 모릅니다. Nhưng mà năm 2011 thì tôi đã mở được một con mắt của thuộc linh. 근데 2010년 때 내가 이제 눈이 뜨였습니다. Lúc đó là lúc mà tôi đã nhận được sự tha thứ tội lỗi. 그때 제가 죄 사함을 받은 것이죠. Tôi cờ bạc, đua xe, cá độ, đánh nhau. 저는 도박 그리고 이제 오토바이 경주 뭐 내기 그리고 이제 싸움. Sau đó thì tôi khi mà tôi nợ nần trong cờ bạc nhiều quá thì tôi suy nghĩ rất là tiêu cực. 제가 도박을 하면서 돈을 많이 잃었을 때 제가 너무 이제 생각이 소극적인 사람이 되었습니다. Sau đó thì tôi suy rằng tôi muốn tự tử. 그때 제가 생각하기를 내가 자살을 해야 되겠다 생각하게 됐고.
Lúc đó thì tôi đã gặp được Chúa và gặp được hội thánh hay là mục sư Nam. 네, 그런 이제 즈음에 제가 교회를 만났고 제가 이제 복음을 들었고 남 목사를 만났습니다. Tôi thì nhìn thấy mục sư mà lúc mà tôi còn nhỏ. 저는 남 목사를 제가 조그만할 때부터 봤거든요. Lúc đó thì tôi còn cởi trần trèo cây hái quả ăn. 그리고 제가 이제 우통을 벗고 나무 타고 올라가 가지고 그 나무 열매를 이제 따 주고 Và tôi nhìn gia đình của mục sư thì xấu hơn ở trên phim. Nhìn gia đình của mục sư xấu hơn ở trên phim ấy. Phim người Hàn Quốc ấy. 그 제가 볼 때 이제 남 목사님 가족은 그 드라마에서 보는 것보다는 너무 못하더라고요. Tôi xem phim thì người Hàn Quốc ở trên phim rất đẹp, nhưng mà người Hàn Quốc đối diện nhà tôi thì chẳng có gì cả. 그 이제 드라마에서 나오는 한국 사람들은 너무 멋지고 이쁜데 제 앞집에 사는 한국 사람은 그렇지 않았어요. Nên tôi cũng không quan tâm lắm. 그때 저는 사실 관심이 별로 없었고요. Nhưng mà khi mà tôi muốn tự tử và tôi nghĩ rằng tôi sẽ kết thúc cuộc đời, 제가 자살을 생각을 하고 내 일생을 여기서 마쳐야 되겠다 했을 때 thì lúc đó tôi mới mở được con mắt, biết được giá trị của mục sư. 그때 이제 제가 눈이 뜨였고 목사에 대한 이제 그 가치를 좀 알게 됐습니다. Và lúc đó là lúc mà tôi tin vào Chúa Giêsu được. 그때가 내가 예수님을 믿게 된 시점이었습니다. Ở nhà tôi thì có tivi nên từ nhỏ thì tôi đã xem nhiều phim. 우리 집에는 텔레비가 있었기 때문에 제가 어릴 때부터 텔레비 보고 살았는데 Thì tôi cũng xem người nước ngoài tin Chúa như nào. 제가 그 다른 외국 사람들이 예수님 믿는 그런 내용들을 봤습니다. Thì tôi thấy người ta hay chấm như này. 네, 그때 사람들은 자꾸 이제 뭐 이렇게 이제 하는 걸 봤는데 Nhưng mà cái chấm cuối cùng thì tôi không biết chấm vào rốn hay chấm vào bụng. 근데 이제 이 손의 마지막 지점이 어느 지점인지를 정확하게 모르겠더라고요. 그게 뭐 배꼽인지 아니면 뭐 그 어딘지를 제가 잘 모르겠더라고요. Mà hồi nhỏ thì tôi hay đi chơi. 어릴 때 저는 자주 놀러를 다녔는데 Nên khi mà tôi về thì tôi sợ bố đánh. 이제 집에 돌아오면 제가 두려운 게 아버지한테 오늘도 맞지 않을까. Nên tôi cầu trời cầu Phật. 제가 이제 하늘에게 아니면 이제 부처에게 기도를 하는 겁니다. Sau đó thì làm như này. 그리고 이제 이런 이제 영화에서 본 그 천주교에서 하는 거 있지요. 그런 표시를 했습니다. Miễn là không bị ăn đòn thì là thành công. 제 목적은 다른 게 아니고 어쨌든 집에 들어가서 아버지한테 두드려 맞지 않는 거. Tôi thì tôi thấy có một ông mà không có quần áo ở trên cây thập tự. 제가 볼 때 어떤 한 남자가 십자가에서 옷도 입지 않은 상황에서 달려 있는 그 상황이었는데 Nhưng mà tôi chẳng liên quan và tôi cũng chẳng cảm động gì. 제가 그것도 하고 아무 나하고 상관이 없었고 그 장면은 실제 저한테 어떤 감동도 없었습니다. Nên mặc dù tôi có con mắt nhưng mà tôi không nhìn được. 비록 내가 눈이 있지만 그 일하고 저하고는 상관이 없어서 저는 그 일 자체를 볼 수가 없었습니다. Nhưng khi mà tôi muốn tự tử 근데 제가 자살을 하려고 했을 때 thì ngôi lời bắt đầu mở mắt cho tôi xem được. 이 말씀이 내 마음에 눈을 띄워 주신 것이죠. Trước đây nhìn mục sư và sau khi tôi ngồi trước kinh thánh cùng với mục sư thì lúc đấy con mắt của tôi nhìn khác nhau. 전에 내가 목사를 본 그때하고 내가 성경 말씀을 통해서 이제 목사를 볼 때 너무 달랐습니다. Lúc đó thì tôi không quan tâm bề ngoài mà tôi cứ nhìn xem ngôi lời đang phán gì. 그때는 제가 외모에 별로 관심이 없고 성경 말씀을 보면서 생각을 하는데 Thì con mắt ở trong lòng tôi cứ mở từng chút một. 내 마음의 눈이 이제 계속해서 열리는 것이었죠. Tôi nhìn thấy tôi là người rất là nhiều tội 제가 저를 봤을 때 내가 너무 많은 죄가 있었고 và tôi sẽ phải đi địa ngục. 내가 지옥에 가는 게 사실이었고 Và tôi nghĩ rằng chết để giải thoát, nhưng nếu mà phải xuống địa ngục thì còn đau khổ hơn. 제가 생각할 때 죽음이라는 건 이제 내가 이 고통에서 벗어나는 거라고 생각을 했는데 지옥에 간다고 생각을 할 때 이건 너무 큰 끔찍한 고통이었습니다. Khi mà tôi nợ nần cờ bạc thì tôi rất là xấu hổ. 제가 빚 도박을 해가지고 빚을 가졌을 때 너무 이제 부끄러웠습니다. Tôi không giờ suy nghĩ rằng tôi sẽ trở thành một con người dơ bẩn như vậy. 내가 어떻게 하다가 이렇게 더러운 사람이 됐을까? Sau đó thì tôi đi cướp vàng nữa. 그리고 제 마음에
내가 금은방을 하나 틀어야 되겠다. Lúc đó thực sự là rất là tiêu cực. 예, 그때는 제가 너무 이제 소극적이었는데 Nên tôi nghĩ là chết thì sẽ đỡ mệt mỏi. 그때 생각할 때 이런 고통은 내가 죽고 나면 끝이 나겠지. Nhưng mở con mắt ra rồi thì mới biết là chết không phải là hết. 근데 제가 눈을 뜨고 나서 보니까 죽음이라는 게 끝이 아니더라는 것이죠. Mà có cái nơi gọi là hồ lửa đang chờ đợi. 예, 지옥 불이 나를 기다리고 있었고 Thật ra thì tôi không biết là hồ lửa có thật hay là không có thật. 사실은 제가 그 지옥 불이 실제 있는지 아니면 그게 없는지 제가 사실은 모르잖아요. Nhưng mà trong lòng tôi có một cái sự sợ hãi. 근데 내가 내 마음 안에 보니까 내 마음 안에 어떤 그 두려움이 있었습니다. Nếu mà không có thật thì không sao. 만약에 없다면 무슨 문제가 돼? Nhưng nếu mà hồ lửa có thật thì như nào nhỉ? 근데 만약에 있다면 어떻게 돼? Nên tôi nghĩ về điều đó thì tôi sợ. 네, 그걸 생각하니까 두려웠습니다. Nên lời Chúa thì cứ cho tôi nhìn thấy từng chút một. 근데 이제 말씀은 조금씩 내게 사실을 알려주고 Và cho tôi nhìn thấy được ý nghĩa việc mà Chúa Giêsu lên cây thập tự. 그리고 예수님이 십자가에 못 박히신 그 사실까지 Và bằng huyết của Chúa Giêsu thì tôi sẽ được rửa sạch hết mọi tội lỗi. 그 십자가에 설리신 보혈 때문에 내 모든 죄가 씻어졌다는 것이죠. Nên khi mà tôi được mở con mắt để nhìn ngôi lời như thế, 내가 눈을 떠서 이 성경 말씀을 봤을 때 thì cái sự tối tăm ở trong lòng tôi nó được thay đổi. 내 안에 있는 어두움은 다 거의 이제 더 이상 내가 이제 변하게 됐죠. Tôi bắt đầu thấy vui và có lòng hạnh phúc. 우리 내가 즐거움을 기쁨을 이제 누리게 되고 행복을 알게 됐습니다. Và bắt đầu có hy vọng. 내 마음에 희망이 생겼습니다. Thì con mắt thuộc linh của tôi bắt đầu được mở từ lúc đó. 그 어떤 그 신령한 눈이 내 마음을 밝혔고 Năm 2011, 2011년에 nên là lúc đó cho đến bây giờ thì tôi vẫn đang sống ở trong thế giới của Chúa. 그때 이후로 지금까지 주님 안에서 살고 있습니다. Nhưng mà con người thì cái mắt của con người qua thời gian thì nó cũng yếu đi. 사람은 시간이 지나갈수록 그 이제 그 눈이 자꾸 이제 안 좋아지는 것처럼 Nếu mà người nào sử dụng mắt nhiều hơn, xem điện thoại buổi tối, xem tivi là làm nhiều việc trong bóng tối thì mắt nó càng yếu hơn. 예를 들어서 뭐 TV를 너무 많이 보거나 밤에 이제 핸드폰을 너무 많이 볼 때 이제 눈이 점점 안 좋아지잖아요. Nhưng dù người ta có bảo vệ và chăm sóc mắt tốt đến như nào thì đến một thời gian thì mắt nó cũng sẽ kém đi. 아무리 이제 열심히 뭐 보호를 하고 또 이제 뭐 어떤 애를 쓴다 하더라도 그렇게 살며 눈은 안 좋아지게 돼 있잖아요. Có đúng không ạ? 맞습니까? Để con mắt tín ngưỡng của chúng ta nó cũng sẽ bị yếu đi như thế. Con mắt về tín ngưỡng. 우리 이제 신앙적인 부분의 눈도 이제 그런 것처럼 Thì bắt đầu nhìn ở đâu cũng thấy khó khăn và vấn đề. 그러니까 어려움이나 문제만을 보게 된다면 Nhìn ở đâu cũng thấy mệt mỏi. 아니면 이제 그렇게 보게 된다면 뭘 보더라도 피곤해지게 되죠. Sau đó thì không thể nhìn rõ Chúa nữa. 그리고 주님을 자세하게 볼 수가 없게 되는 것이죠. Cũng chẳng còn nhìn rõ về sự tha thứ tội lỗi và mình đã được cứu. 이제 심지어 이제 주님이 죄 사함을 해준 그 사실까지 구원까지도 희미하게 느껴질 수가 있는 것처럼 Đáng ra càng sinh hoạt ở trong Chúa thì ngày càng hạnh phúc và vui, hát ngợi khen lớn. 주님 안에서 계속 신앙생활을 하면서 찬양을 하고 더 기쁘고 더 복되고 Hay là khi con người không có mà Chúa đáp ứng thì người ta càng phải gần Chúa hơn. Không có mà xin mà Chúa cho ấy, thì đáng ra càng phải gần Chúa hơn. 뭐가 이제 없었을 때 주님에게 구하고 그게 응답을 이래 받게 된다면 이 사람은 주님하고 더 가까워지죠. Đáng ra là như thế, có đúng không ạ? 이렇게 되는 게 맞죠. Nhưng mà con người càng được nhiều hơn thì lại càng xa Chúa nhiều hơn. 근데 참 희한한 거는 사람은 많이 가질수록 주님하고 가까워지는 게 아니고요. Và con người càng tốt hơn thì càng khinh Chúa. 사람이 더 좋아질수록 주님을 더 믿습니까? Nên khi mà xem ở trong Kinh Thánh thì dân Israel được Chúa ban cho đất Canaan. 성경을 보면 그 하나님의 백성이 Xứ Canaan.
ban cho, Đức Chúa ban cho xứ Canaan. 하나님이 가나안을 주신다 했을 때 Nhưng mà dựng được cả đền thờ trong thành Jerusalem. 이제 그 안에서 예루살렘 안에서 이제 신상을 우상을 세웠잖아요. Đáng ra họ suốt ngày phải vui mừng mới đúng. 그리고 막 거기서 춤을 추고 막 즐거워했습니다. Nhưng mà đọc kinh thánh thì đền thờ cũng bị phá. 우리가 성경을 보면 그 이제 성전은 이제 무너졌죠. Con người cũng bị bắt đi làm phu tù. 사람들은 포로로 잡혀서 다른 나라 끌려가고 Có đúng không ạ? 맞습니까? Bởi vì lúc đó là con mắt tín ngưỡng của người ta bắt đầu có vấn đề. 예, 그때를 이제 그 신앙의 눈에 문제가 생겼다라고 말하는 것입니다. Không còn nhìn Chúa lớn và quý nữa. 주님을 크게 보거나 귀하게 여기지를 못하는 눈이죠. Tôi nghĩ tôi và anh chị em cũng giống nhau. 제가 생각할 때 형제자매들도 마찬가지라고 생각을 합니다. Có lúc thì nhìn thấy Chúa rất lớn và quyền năng. 어떤 때는 그 하나님을 크게 보고 이제 권능이 있는 분으로 보시지만 Nhưng mà có lúc thì nhìn Chúa không lớn, không quý. 어떤 때는 주님이 크지도 않고 귀하지도 않게 보신다는 거죠. Nhìn hội thánh cũng không quý. 교회도 그렇게 봅니다. Nhìn mục sư cũng không quý. 목사도 그렇게 봅니다. Có đúng không ạ? 맞습니까? Lúc mà phiền quá thì nhìn mục sư nói nhiều thế. 근데 어떤 때는 이제 저 목사 왜 이렇게 저 말이 많아? Có đúng không ạ? 맞습니까? Khi mà nhóm Bùi Linh như này, 예, 이 수양회 할 때, hôm qua cũng nghe một sư nhắc về sự cứu rỗi. 예, 어제 이제 목사님이 그 구원에 대한 이야기를 했잖아요. Thực sự là khi mà Bùi Linh thì lại được các bác sĩ chăm sóc mắt tín ngưỡng sáng hơn. 이 이제 수양회를 하면 우리의 눈이 이제 밝아지죠. Rõ ràng là chúng ta đang có rất nhiều thứ mà không hề nghĩ đến sự cứu rỗi. 예, 우리가 살다 보면 그 구원에 대한 부분에 깊이 그렇게 많이 생각하지 않고 살아갑니다. Mà hôm qua thì một sư cứ nhắc về sự cứu rỗi. 근데 어제 목사님이 그 이제 구원에 대한 부분을 계속해서 반복해서 이야기를 하셨죠. Bao nhiêu những cái khó khăn, cái hoàn cảnh mà bây giờ mắt của chúng ta đang nhìn thấy. 너무너무 많은 어려움이나 문제, 그리고 지금 이제 그 눈으로 그것을 보게 된다면 Tự dưng có thể nhắm lại được. 그때는 이제 눈이 감기게 될 것이고. Nhìn lại về cái sự cứu rỗi mà làm thế nào mà Chúa cứu mình. 근데 이제 구원을 정확하게 보게 되고 주님이 어떻게 나를 구원하셨는지를 보게 된다면 Trong lòng bắt đầu có một cái sức. 마음 안에서 어떤 힘이 생기게 되죠. Có đúng không ạ? 맞습니까? Tôi nghĩ rằng tôi đáng ra phải chết rồi. 제가 생각할 때 저는 이미 죽었어야 합니다. Nhưng mà Chúa lại cứu rỗi tôi. 그런데 주님이 나를 살렸습니다. Và khi mà tôi mệt mỏi ở trong tín ngưỡng, 내가 신앙 안에서도 피곤했을 때 Chúa tìm cách để cho tôi sức lại. 주님이 어떤 그 주님의 방법으로 내게 힘을 주시는 걸 봤고요. Năm ngoái khi mà tôi đến đây thì tôi cũng thực sự là mệt mỏi trong tín ngưỡng. 작년에 제가 여기 왔을 때 제 마음이 좀 피곤한 상황이었거든요. Tôi nhìn thấy không có hy vọng. 제가 봤을 때는 뭐 희망이라는 게 잘 안 보였습니다. Nhưng mà khi mà đến đây nhóm Bùi Linh và nghe mục sư hay là cùng thông công, 여기 이제 수양회를 참석했고 목사님 말씀을 듣고 이 교제를 하면서 thì tôi lại mở ra được con mắt của hy vọng. 그때 이제 내 눈이 열리고 내 마음에 희망이 다시 찾아왔습니다. Bởi vì chúng ta là những người mà tin Chúa và chắc chắn là Chúa cứu mình. 예, 우리는 주님을 믿는 사람들이고 우리는 거듭난 사람이죠. Những việc mà anh em chị em chúng ta làm là làm trước mặt Chúa, không phải làm trước mặt con người. 여기 형제자매들 우리 모두가 어떤 일을 한다면 주님 앞에서 주님을 위해서 하지 사람 앞에서 하는 거 아니잖아요. Nhưng mà những nơi mà người ta sống trước mặt con người thì làm sao mà chúng ta sinh hoạt được? 근데 어떤 곳에서 사람 앞에서 사는 사람이라면 그 사람은 어떻게 신앙생활을 할 수가 있을까요? Mặc dù chúng ta có yêu mến Chúa, 비록 우리가 주님을 사랑한다 하지만 nhưng mà tự chúng ta không thể đứng một mình trong tín ngưỡng được. 우리 중에 누가 스스로 설 수가 있습니까? Có đúng mà? 그렇습니까? Chúng ta cũng cần người thông công cho. 우리는 교제해 줄 사람이 우리에게 필요하죠. Và cũng cần người cầu nguyện cho. 그리고 또 누군가 우리를 위해서 기도해 줘야 될 사람이 필요하죠. Và khi mà ở cùng với nhau thì lại có một cái sức mạnh. 근데 같이 이렇게 함께 있으면 어떤 거기서부터 오는 힘이 있죠. Nên là sau khi kết thúc nhóm Bùi Linh về thì trong lòng tôi lại được hy vọng lại. 그때 수양회를 마치고 돌아가는 내 마음 안에는
어떤 희망이라는 것이 이제 생겼습니다. Một sư nói rằng là thờ phượng thì cứ vui và tự do mà làm. 그때 목사님 저한테 말하기를 예배는 그 즐겁고 자유롭게 하면 된다고 말했습니다. Đừng cố gắng để hầu việc 네가 열심히 뭘 하려고 하지 마라 그랬습니다. mà chỉ cần nhóm lại với nhau vui mừng là được. 이제 모여서 즐거우면 좋겠다. Khi mà tôi nhận ra điều đó một cách chính xác, 이제 그 부분에 대해서 제가 정확하게 받아들였을 때 lòng tôi có tự do và nhóm. 제 마음에 모임에 대한 자유가 생겼습니다. Bởi vì tất cả những người ra khỏi hội thánh đó thì trong lòng đều có nhiều sự nghi ngờ. 그때 교회를 떠난 사람들 대부분의 마음에 이제 의심이라는 것이 있었는데 Lòng tôi cũng bất tin với con người. 제 자체도 제 마음에 사람을 믿지 않는 불신이 있었습니다. Một hôm nào đó thì cái hội mà bây giờ mình đang đi nó cũng sẽ giống như hội đấy thì sao? 제 마음에 어떤 생각이 있었냐면은 지금 이 모임도 어떤 시점에 가서 저렇게 되면 어떻게 되냐? Lại mất đi tấm lòng của Chúa rồi thì lại làm cho lòng mình đau nữa. 근데 그런 일이 현실이 된다면 내 마음은 더 아플 텐데 Nghĩ như vậy thì tôi không muốn tiếp tục đặt niềm tin vào hội nào nữa. 그런 생각이 오니까 제가 어떤 마음을 그쪽에 신앙 쪽으로 창념할 수가 없게 되더라고요. Tôi thì tôi tôn trọng mục sư Nam, 저는 남 목사님을 존경합니다. nhưng mà tôi thực sự muốn dừng lại con đường của tín ngưỡng và tin lành. 그렇지만 그때 제 마음에 이 신앙을 내가 멈추고 싶은 마음이 있었습니다. Tôi cảm thấy mệt quá. 너무 피곤해. Bởi vì cái mắt tín ngưỡng của tôi bây giờ nó chỉ thấy mệt thôi. 그때 내 눈은 피곤한 것 자체만 보였습니다. Và tôi không muốn bước tiếp. 제가 이제 더 이상 이제 걸음을 이제 진행하기를 원치 않았습니다. Nhưng mà khi mà tôi đến đây nhóm và cùng với các mục sư thì tôi thấy một điều. 근데 여기 와서 같이 모임을 가지고 목사님들을 뵀을 때 Ở đây không dựng con người lên. 여기는 사람을 높이지 않구나. Mục sư cũng không đặt trọng tâm vào bản thân mình. 그리고 내가 볼 때 목사님이 자기를 높이려고 그렇게 애쓰지 않구나. Mục sư hay là chấp sự trưởng lão hay là anh em trên bình thường giống nhau hết. 여기 보니까 이제 뭐 장로님이나 아니면 집사님이나 목사나 뭐 다 똑같은 거예요. Ngày nào mà Chúa còn nắm giữ thì còn đi ngay thẳng được. 그 주님이 매일같이 그 사람을 잡아주어야 매일같이 걸음을 걸을 수 있는 사람이었습니다. Nếu mà Chúa không nắm thì đều ngã hết thôi. 주님이 잡아주지 않으면 누구라도 쓰러질 수밖에 없는 것처럼 Và tôi cũng cảm thấy là trong lòng mục sư dựng ngôi lời và dựng sự tự do bởi Chúa. 제가 볼 때 목사님의 마음은 말씀을 세우고 말씀을 크게 여기시더라. À đúng rồi, như thế thì có thể tự do được. 그렇지 이러면 마음이 자유로울 수 있겠다. Chúng ta đều là vì yêu mến Chúa nên mới tập trung lại đây. 우리는 모두가 주님을 사랑하기 때문에 이 자리에 와 있죠. Và muốn ngợi khen danh của Chúa. 그리고 주님을 찬양하고 Tất nhiên là không đến đây thì chúng ta vẫn có thể tìm Chúa được. 여기 오지 않으셔도 주님을 찾을 수 있잖아요. Nhưng mà thực sự đến đây ngồi và nhóm và chia sẻ thông công với nhau thì tôi thấy rất khác. 근데 여기 와서 말씀을 듣고 모임에 함께하고 이게 다른 데 있는 우리하고 전혀 다르잖아요. Kể cả là người ngủ nhưng mà vẫn khác người không đi. người ngủ. Ngủ ở trong nhóm. 비록 잠을 자는 것도 저기하고 여기하고는 또 다르잖아요. Có đúng mà. 맞습니까? Nên tôi thấy rất là cảm ơn Chúa. 예, 저는 주님에게 너무 감사한 마음이 있습니다. Mắt tín ngưỡng của chúng ta thì có thể có vấn đề. 우리 이제 그 신앙의 눈에 문제가 있다고 한번 생각을 해봅시다. Nhưng mà mắt Đức Chúa Trời nhìn xuống thế gian này thì không hề nhắm. 하나님께서 이 하나님의 눈으로 이 세상을 봤을 때 하나님이 눈을 감으시겠습니까? Và con mắt đó sẽ không bao giờ có vấn đề. 그 눈에 아마 영원히 어떤 문제도 없을 것입니다. Vậy anh chị em chúng ta sống tín ngưỡng là trước mặt con người hay là trước mặt Chúa? 형제자매 여러분은 사람 앞에 신앙하십니까? 하나님 앞에 신앙하십니까? Ngồi đây là vì hội thánh bảo đi hay là mình muốn ngồi trước mặt Chúa? 여러분 여기 앉아 계실 때 교회가 가작해서 이곳에 와서 앉아 계십니까? 아니면 진짜 자기가 찾아오신 것입니까? Tôi thực sự cảm thấy là tôi không có tư cách để đứng ở đây. 저는 여기에 설 수 있는 자격이 없다고 생각을 합니다. Và tôi muốn nghe hơn. 예, 저는 앉아서 들어야 될 사람이라고 생각하는데 Nhưng mà hội thánh cho phép thì tôi cũng suy nghĩ. 예, 교회가 이런 기회를 주셨을 때 저는 생각을 했습니다. Không phải là vấn đề là con người mà là lời Chúa thôi.
문제는 사람이 아니라 말씀에 있구나. Vậy thì chúng ta đều là những người kính sợ Chúa và tôn trọng Chúa, thì dù đó là ai không quan trọng. 우리가 주님을 경외하고 주님을 존중한다면 우리가 누구인 것은 사실은 상관없는 일이죠. Amen mà. 아멘 되십니까? Người bị mù thì khi mà mở mắt được, 여기 있는 소경이 이제 눈이 뜨였을 때 lúc đó thì nghe người ta nói rằng Chúa Giêsu là quỷ. 다른 사람들이 예수님에 대해서 말하기를 뭐 귀신 들렸다. Lộng ngôn, 영혼이 뭐지? nói linh tinh. 말을 막 함부로 한다. Nhưng mà bây giờ cái con mắt của người mù được mở rồi thì không quan tâm về những cái âm thanh đấy. 근데 이 소경이 눈이 딱 뜨여지고 나니까 그런 소리에 대해서는 전혀 뭐 이제 관심 없어요. Người ta nói giỏi, nói hay, nhưng mà không thể làm cho người mù mở mắt được. 그 사람들이 말을 잘하고 흥미롭게 해도 그 눈뜬 소경에게는 어떤 영향이 미치지 않는 것이죠. Có đúng mà? 그렇습니까? Vậy thì không phải là ai nói giỏi, nói hay thì anh chị em chúng ta sẽ nhận được phước. 말을 잘하거나 말을 재미롭게 하거나 그것이 사람을 복되게 하지는 않죠. Mà thực sự là người đó tin vào lời của Chúa. 이제 그 사람이 말씀을 정확하게 믿는다면 다르고요. Nên người mù không quan tâm người ta đang nói gì về Giêsu. 여기 있는 소경은 뭐 다른 사람들이 어떤 예수님에 대해서 어떤 말을 하는지에 대해서는 관심이 없었습니다. Cái mà người mù cảm nhận được là mắt mình đã sáng được. 이 사람이 분명히 아는 것은 내 눈이 지금 떠여져서 지금 밝게 보고 있다는 것입니다. Mà xem ở trong Kinh Thánh, 예, 성경을 보면 người mù thì được Chúa Giêsu lấy bùn, sau đó sức lên rồi bôi nước bọt vào. 예, 진흙을 이제 취해가지고 눈에 발라서 Làm gì có con người nào làm được như vậy? 어떤 사람이 이런 일을 할 수가 있을까요? Bao nhiêu người đứng nhìn Chúa Giêsu thì cũng thắc mắc. 주위에 있는 예수님 주위에 있는 수많은 사람들에게 의문이 있었을 것입니다. Chúa Giêsu làm thì trông bẩn chứ không phải là cách chữa bệnh. 예수님이 하는 이 더러운 일을 하고 있지 병을 고친다 이런 생각을 할 수 있었겠습니까? Mà thời đó thì đâu có đánh răng như chúng ta bây giờ đâu. 그때 이제 그 치매 지금처럼 우리가 양치를 하고 그렇게 했을까요? Không biết nước bọt Chúa Giêsu có mùi gì. 예수님의 치매는 냄새가 안 날까요? Nhưng mà đã lấy xác thịt như con người thì phải giống như chúng ta chứ. 만약에 어떤 몸적인 부분이라면 예수님의 몸하고 우리 몸하고 뭔 차이가 있었을까요? Đúng không ạ? 그렇습니까? Bôi lên mắt của người mù. 이제 눈에 그 진흙을 발랐을 때 Sau đó thì bảo người mù đi rửa. 가서 씻으라. Tất cả đều nhìn là, tất cả những người thấy thì đều nói là vô lý. 주위에 있는 사람들이 누구나 다 봐도 그건 이제 불합리한 일이었죠. Nhưng mà người mù thì có thể nghe được. 근데 그 소경은 그 말을 들었습니다. Trong lòng của người mù thì chỉ hy vọng mắt mở được. 그 사람의 소망은 다른 게 아니라 눈 뜨는 것이었기 때문에 Nên khi mà Chúa Giêsu phán thì có thể đi theo âm thanh của Chúa. 예수님이 말씀하실 때 그 말씀을 따를 수가 있었어요. Dù cách của Chúa Giêsu cảm thấy là có vấn đề, 그 방법이 문제가 있었을지라도 nhưng mà cuối cùng là mắt mở được. 이 소경의 눈은 결국에 떠여졌습니다. Có đúng mà? 맞습니까? Nên lời của Chúa thì có thể làm cho anh chị em thay đổi được. 그래서 그 주님의 말씀은 형제 자매님들의 마음도 달라지게 할 수가 있는 것입니다. Chứ không phải là con người làm anh chị em thay đổi. 사람이 형제 자매들을 달라지게 하는 것이 아니라 Và điều quan trọng là trong lòng của chúng ta khao khát Chúa làm việc cho. 중요한 일이 있다면 우리 마음에 어떤 그 주님의 말씀이 들어와서 일해 주셔야 할 만한 갈급함이 있느냐는 것입니다. Chúng ta chờ Chúa làm việc thì chắc chắn là Chúa sẽ dẫn dắt để chúng ta đi đến nơi mà Chúa có thể hành động được. 주님은 우리를 지금이 아니라 또 다른 어떤 다른 세계로 이끌어 가실 수 있으시거든요. Amen mà. 아멘. Nên Chúa làm cho người mù có thể mở mắt ra được. 그래서 주님은 이 소경의 눈을 띄울 수가 있었고요. Nhưng mà tất cả chỉ muốn giết Chúa Giêsu. 그 주위 대부분 사람들은 예수님을 죽이고 싶어 했죠. Và bắt người mù phải nói không tốt về Chúa Giêsu. 그리고 그 눈뜬 소경에게 예수님에 대해서 나쁜 이야기를 하기를 원했죠. Nhưng mà người mù không thể nói không tốt được. 근데 이 소경은 절대로 예수님에 대해서 나쁜 이야기를 할 수가 없었습니다. Bởi vì người mù thực sự được lành bởi Chúa Giêsu.
왜냐하면 주님으로 말미암아 고침을 받았기 때문에. Vậy nhưng anh em chị em chúng ta thực sự yêu mến Chúa, kính sợ và sống trước mặt Chúa. 여기 있는 자매들이 예수님을 사랑하고 예수님을 경외하신다면 Thì không một con người hay tổ chức nào có thể ngăn cản lòng anh chị em tìm Chúa được. 어떤 사람이나 아니면 어떤 조직이 여러분에게 그 주님을 존경하지 못하고 경외하지 못하도록 방해할 수 있습니까? Và không ai bắt anh chị em sống giả dối được. 그리고 누가 여러분을 거짓되게 살아라고 말할 수가 있고 종용할 수가 있겠습니까? Bởi vì tôi và anh chị em đều đã được nếm vị của Chúa. 저와 여러분들은 주님의 맛을 본 사람들이라고 생각합니다. Sau đó thì có thể mở ra được con mắt tín ngưỡng để nhìn sự giúp đỡ và hành động của Chúa. 그리고 이제 그 신앙적인 부분에 눈을 떠서 그 주님이 우리를 위해서 하신 일이나 주님이 하실 일을 기대하고 사는 사람처럼. Nhưng mà Chúa Giêsu thì vẫn bị người ta khinh và coi thường. 예수님은 그때도 그렇게 하셔도 사람에게 무시와 멸시를 당하셨습니다. Có đúng mà? 맞습니까? Chúng ta xem một câu kinh thánh 예, 우리가 성경 말씀을 한번 보겠습니다. ở trong Truyền đạo đoạn 8 câu 14. 전도서 8장 Truyền đạo đoạn 8 câu 14. 14절. Tôi xin đọc. Lại còn có một sự hư không khác trên thế gian, lắm người công bình bị đãi theo công việc kẻ ác, và lắm kẻ ác lại được đãi theo công việc người công bình. Ta nói rằng điều đó cũng là sự hư không. 세상에 일어나는 헛된 일이 있나니 곧 악인의 행위대로 받는 의인도 있고 의인의 행위대로 받는 악인도 있는 것이라. 내가 이르노니 이것도 헛되도다. Ở đây đang nói gì ạ? 여기 무슨 말을 하고 있죠? Người công bình thì bị đối xử như kẻ ác, 의인이 이제 악한 대접을 받고 있다. nhưng mà kẻ ác thì lại được đối xử như người công bình. 악인이 의인의 대접을 받고 있다. Thế thì người ác thì làm gì? 그러면 악인이 무슨 일을 했습니까? Dối trá, 거짓되잖아요. ăn cắp, 훔치고 ghen ghét, 미워하고 rất là nhiều tấm lòng dơ bẩn thì làm hết. 굉장히 많은 어떤 마음에 더러운 것들을 하죠. Thì đó là kẻ ác. 우리는 그 사람을 이제 악인이라고 말한다면, Thế thì chúng ta tin Chúa để làm gì? 그래서 우리가 주님을 믿어서 뭐 하겠다는 겁니까? Anh chị em sinh hoạt tín ngưỡng để làm gì? 신앙을 하면은 어떻게 되지요? Có phải là chúng ta muốn hướng đến sự công bình, sự ngay thẳng, sự chân thật? 그리고 우리가 주님을 향해서 어떤 그 올바른 길을 가거나 아니면 진실된 길을 이제 가거나. Có đúng mà? 맞습니까? Anh chị em đến hội thánh để sống tà dâm, dối trá, lừa đảo, hay là sống ngay thẳng? 형제자매들은 교회 와서 뭐 간음하고 거짓되고 막 악한 짓을 그래 하려고 오십니까? 아니면 올바르게 살아가기 위해서 오시는 겁니까? Tất nhiên là chúng ta phải hướng đến sống tốt đẹp hơn. 예, 우리는 올바른 길을 가기 위해서 이렇게 모이고 있는 거 아니겠습니까? Nhưng mà Kinh Thánh lại nói rằng người công bình thì sẽ bị đối xử như kẻ ác. 근데 성경은 말하기를 의인이 악한 대접을 받는다. Chúng ta sống chăm chỉ, ngay thẳng, kính sợ Chúa để được đối xử như người công bình, có đúng không ạ? 우리가 열심히 살고 그다음 뭐라고 했지? Sống chăm chỉ. chăm chỉ, cố gắng, 열심히 노력하고 sống tốt để được đối xử như người công bình. 좋게 살고 그리고 이제 의인을 이제 대하는 것처럼 산다면. Có đúng không ạ? 제가 이게 뭐 좀 말 안 되는데요. 예, 계속해. Nên là thầy cho nói lại lần. 괜찮아. Có nghĩa là chúng ta đến hội thánh sống vâng phục lời Chúa, 예, 우리가 교회 올 때 말씀을 순종하잖아요. học đời sống công bình và ngay thẳng. 그리고 우리 이제 삶 속에 올바로 살기 위해서 이제 똑바로 가기 위해서 그렇게 살죠. Để được phước hay là bị rủa xả? 그렇게 사는 건 복을 받기 위해서입니까? 아니면 저주받기 위해서입니까? Được phước có đúng không ạ? 예, 복을 받기 위해서 맞죠.
Nhưng mà Kinh Thánh nói là người công bình thì lại sẽ bị đối xử như kẻ ác. 근데 여기 이제 말씀에는 의인이 이제 악한 대접을 받게 된다. 그렇다면 Giống như Chúa Giêsu làm việc công bình thì cứ bị người ta coi thường, ghét, muốn giết. 예수님이 분명히 올바른 삶을 사시고 올바른 길을 가셨는데 막 그 악한 사람들에게서 막 음모와 술수와 막 이런 어떤 이제 일을 당했던 그것처럼 Vậy thì sống cuộc sống của kẻ ác thì phải sướng hơn chứ. 만약에 그렇다면 악하게 사는 게 오히려 나은 게 아닙니까? Làm xấu nhiều, 악한 일을 더 많이 하고 không cần phải đọc Kinh Thánh cũng được, 말씀도 읽지 않고 chả cần phải cầu nguyện, 기도도 하지 않고 chả cần phải sống ngay thẳng, 그리고 올바르게 살지도 않고 cứ sống dối trá. 거짓되게 살면서 Nhưng mà sống như thế 이렇게 살면 mà lại được đối xử như người công bình. 그런데 의인의 대접을 받는다면 Vậy anh chị em thích sống theo kiểu kẻ ác hay là sống của người công bình? 그러면 형제자매들은 악하게 살고 싶으세요? 의롭게 살고 싶으세요? Khi mà tôi xem ở trong Kinh Thánh này, 제가 이 성경을 볼 때 thế thì sống như kẻ ác thì sướng hơn là người công bình. 악하게 사는 게 더 잘 되는 거잖아요. Sống công bình thì khổ quá, 어렵게 사는 건 너무 어렵잖아요. 힘들고 bị nói xấu này, 사람들이 욕하고 bị ghét này, 사람들이 미워하고 bị thiếu thốn này, 뭐 이것저것 부족하고 người ta muốn giết nữa. 사람들이 죽이려고 설치고 Sống công bình mệt quá. 그렇게 사는 게 이렇게 힘드냐? Tôi mong muốn sống tốt để được phước. 저는 진짜 좋게 살아서 복을 받고 싶은데 Chứ không phải là sống tốt để bị rủa xả. 잘 살아서 내가 저주받는다면 Nhưng mà Kinh Thánh thì lại đang ghi chép như thế. 성경은 어떻게 기록되어 있습니까? Thế thì tôi có suy nghĩ rằng sống như kẻ ác thì thoải mái hơn người công bình. 그래서 어떻게 결론을 내리면 악하게 사는 게 더 편하고 재밌겠다. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ chọn cuộc sống gì? 우리가 이제 선택을 하게 된다면 우리는 어떤 삶을 선택하는 게 옳을까요? Lúc đó thì tôi suy nghĩ 그때 이제 그쯤에 내가 생각할 때 người công bình thì có thể bị đối xử như kẻ ác. 의인이지만 그 사람들에게 대접받을 때는 악한 대접을 받을 때 Bị người ta coi thường, 사람들이 무시하고 nhưng mà lòng sẽ tự do được. 그렇지만 마음은 자유로울 수 있어요. Ngủ sẽ ngon được. 예, 잠을 잘 때 더 맛있게 잘 수가 있고 Và sẽ hạnh phúc được. 그리고 행복할 수가 있어요. Con người muốn đi đến hạnh phúc mà. 사람들은 행복을 원하잖아요. Amen mà. 아멘. Con người thì muốn đi đến hạnh phúc, 예, 사람들은 행복 쪽으로 가고 싶어 하죠. nên tìm mọi cách để được hạnh phúc. 막 이런저런 이제 방법으로 어떻게 하든 행복하려고 하잖아요. Nên ở trong Kinh Thánh nói rằng trong sự công bình đi ngay thẳng trước mặt Chúa thì đó là con đường được phước. 좀 써 공부. Đi ngay thẳng trước mặt Chúa. 그러니까 이제 어렵게 참 한국말이 왜 이렇게 어렵나? 좀 써 공변 đi ngay thẳng. Thì sẽ được phước. 어렵게 살면서 올바른 길을 가면은 복을 받는다. 어렵네요. Nên khi mà tôi xem Kinh Thánh thì con người thì có thể lựa chọn. 성경을 보니까 사람은 선택을 할 수가 있더라고요. Sống tự do và bình an còn hạnh phúc hơn là sống giả dối. 그 이제 자유나 평안이나 행복보다도 더 이제 중요한 게 있죠. Khi mà hạnh phúc rồi thì thiếu thốn cũng sẽ không thành vấn đề. 만약에 행복하다면 뭐 부족하면 별로 문제가 안 되고요. Và tất cả sự khó khăn cũng chẳng phải là vấn đề. 그리고 이제 어려움도 별로 문제가 안 되고. Nên người mù thì không thể nói sai về Chúa Giêsu được. 그래서 이 소경은 예수님에 대해서 잘못 말을 할 수가 없는 거예요. Những gì mà Chúa Giêsu làm cho tôi hay anh chị em thì chúng ta không thể nói dối về Chúa Giêsu đó được. 우리 주님이 저한테 한 일이나 여러분에게 한 그 일을 우리가 어떻게 나쁘게 말할 수가 있겠습니까?
Nên trong lòng tôi rất là cảm ơn. 그래서 제 마음은 너무 감사하고요. Nhìn cuộc sống của mình thì có thể bị đối xử như kẻ ác. 내가 이 살아가는 이 삶을 사람들이 막 나를 악하게 여긴다 할지라도 Nhưng nếu mà chúng ta sống trước mặt con người thì mới lo sợ. 진짜 문제는 내가 사람 앞에 사는 그게 더 문제잖아요. Nhưng nếu anh chị em sống trước mặt Chúa thì chẳng sợ một cái gì cả. 만약에 여러분들이 하나님 앞에 사신다면 아무것도 두려워할 게 없겠다고 생각을 합니다. Ở đâu cũng hạnh phúc được, 어디서라도 행복할 수가 있고 ở đâu cũng vui được. 어디서라도 즐거울 수가 있고요. Tất nhiên là con người có quyền lựa chọn, 예, 그렇습니다. 사람은 그 선택할 수가 있습니다. bỏ đi lòng của Chúa và sống gian ác. 주님의 마음을 버리고 악하게 살 수도 있고 Anh chị em sống công bình hay là gian ác thì cũng chẳng làm gì cho Chúa. 여러분이 어렵게 살거나 악하게 살거나 그게 뭐 어떤 주님에게 영향을 끼치지는 않습니다. Mà quan trọng là đời sống anh chị em là người được trên thế gian này. 중요한 것은 여러분의 삶 속에 여러분의 어떤 그 문제일 뿐이라는 것이죠. Bởi vì cái ngày cuối cùng sự chết thứ hai thì mới phải đứng trên tòa phán xét. 마지막 날 둘째 사망 앞에 섰을 때 그때 이제 받아야 될 심판 말입니다. Chúng ta xem một câu kinh thánh nữa. 우리가 성경 한 구절 더 찾을게요. Chúng ta xem ở trong kinh thánh Gióp đoạn 35. 욥기 35장. 뭘 마시는데? Một sự buồn. Gióp đoạn 35 ở trong câu 8. 욥기 35장 8절. Sự gian ác của ông có thể hại một người đồng loại ông, và sự công bình của ông có thể làm ích cho một con cái loài người. 내 악은 너와 같은 사람이나 해야 할 따름이요 내 의는 인생이나 유익하게 할 뿐이니라. Với Đức Chúa Trời thì công bình hay gian ác thì chẳng có ý nghĩa gì cả. 하나님 앞에서는 뭐 여기서 이제 악이나 선은 의는 뭐 별로 하나님하고는 상관이 없습니다. Chỉ là có ích cho loài người thôi. 그러나 이 일들은 뭐 사람을 돕거나 사람을 해하거나 Bởi vì trong mắt Đức Chúa Trời thì chỉ có duy nhất Chúa Giêsu là công bình. 하나님의 눈에는 예수 그리스도의 의 Và Chúa Giêsu xuống thế gian để cho con người xem thấy tấm lòng của Đức Chúa Trời. 예수님이 이 땅에 오셔서 사람을 구원하는 그 하나님의 뜻을 순종하는 모습. Nếu mà chọn sự công bình đó 그 이제 의를 선택을 하시는 것이. thì anh chị em có thể làm ích cho một con người nào khác. 그럴 때 여러분들은 하나님에게 유익을 주는 그 일을 한 사람이 되는 겁니다. Còn nếu mà sống gian ác 근데 만약에 이제 악하게 살면 cũng chỉ hại con người khác thôi. 예, 다른 사람을 해롭게 하는 그게 되겠죠. Nhưng mà những người sống gian ác 근데 이제 이 악하게 사는 사람들이 làm sao mà ngủ ngon được? 어떻게 꿀 같은 잠을 잘 수가 있고 Những người lợi dụng người khác thì làm sao mà bình an được? 다른 사람을 이용하는 사람들이 어떻게 편안할 수가 있겠습니까? Amen mà. 아멘. Nhưng mà chúng ta sống bằng lòng của Chúa. 예, 그래서 우리는 주의 마음으로 살아야 하는 것입니다. Bị khinh cũng được, 예, 사람들이 무시해도 bị coi thường cũng được, 사람들이 멸시해도 thiếu thốn cũng được. 이것저것이 부족해도 Nhưng mà trong lòng của chúng ta sẽ được hạnh phúc 우리 마음은 또 행복할 것입니다. và có thể làm được ích lợi cho người khác. 그리고 우리 삶은 다른 사람의 유익을 위하는 사람일 것입니다. Nên tôi rất là cảm ơn Chúa. 정말 저는 주님 앞에 감사합니다. Tôi là người mù ở trên thế gian này. 저는 이 세상에 어떤 소경 같은 사람이었는데 Tôi chỉ muốn sống cho lợi ích của bản thân mình. 그리고 저는 내 이익밖에 모르는 사람이었는데 Nhưng mà khi mà gặp được mục sư và được mở con mắt ở trong thuộc linh 제가 목사님을 만나고 내 눈이 이제 밝아지게 됐을 때 thì tôi hay phải chiến tranh với chính bản thân tôi. 제 마음 안에서는 큰 전쟁이 있었습니다. Tôi sẽ sống theo lòng gian ác ích kỷ của mình hay là sống theo lòng của Chúa? 내가 악하게 살면서 나만을 위해서 살 것이냐? Nên cái mà tôi phải chiến tranh không phải là với ai khác mà chính là bản thân mình. 아니면 내가 어떤 누구하고 싸우는 것이 아니라 나라는 사람하고 싸워서 Có lúc thì tôi cảm giác như tôi sắp thua cái sự gian ác trong mình. 제가 볼 때 내가
내 속에 있는 이 악하고 싸워서 내가 못 이기겠다는 그런 때도 있었습니다. Nhưng mà Chúa lại giữ gìn tôi. 근데 주님은 그런 나를 지켜주셨고, Và Chúa ban ơn cho tôi có cái tấm lòng để đi với Chúa. 주님은 내게 은혜를 베풀어서 주님과 같이 동행할 수 있게 하셨습니다. Dù anh chị em đi dự nhóm mồi linh, 형제자매들이 이 수양에 참석을 하셨는데, chăm chỉ đi nhóm, 그리고 또 열심히 교회 생활을 한다고 할지라도 nhưng chúng ta cũng vẫn dễ bị sa ngã. 우리는 넘어질 수 있는 사람들이 맞죠. Nhưng Chúa giữ cho thì tôi và anh chị em có thể đi thẳng được. 그렇지만 주님이 우리를 지켜주시고 잡아주시면 우리는 올바른 길을 갈 수가 있습니다. Nên tôi là cho đến bây giờ tôi sống được như bây giờ bởi vì Chúa giữ cho tôi. 제가 여기 지금까지 이렇게라도 살 수 있었던 것은 주님이 나를 잡아주셨기 때문입니다. Và tôi tin rằng nếu Chúa giữ cho tôi và tất cả anh chị em thì chúng ta có thể đi gần Chúa hơn được. 그 주님이 나를 잡아주시고 또 여러분을 잡아주신다면 우린 더 먼 길도 갈 수가 있을 Nên 것입니다. chẳng có cái gì là con người làm. 어떤 일을 갖다가 인간이 하냐. Chúng ta xem một câu kinh thánh nữa. 성경 한 구절 더 보겠습니다. Chúng ta xem ở trong Ê-xê-chi-ên đoạn 36. 에스겔 36장 Ê-xê-chi-ên đoạn 36 trong câu 36 và 37. 36장 36절 37절입니다. Tôi sẽ đọc không hết thời gian. Tốt tiếp không sao. Trong tôi. Bấy giờ các dân tộc còn lại xung quanh các ngươi sẽ biết rằng ta Đức Giê-va đã cất lại nơi bị phá, trồng lại nơi bị hủy. Ta Đức Giê-va đã phán lời đó và sẽ làm thành. Chúa Giê-va phán như vậy, ta còn muốn nhảy sen cầu hỏi ta để ta làm như này cho. Ta sẽ thêm nhiều người nam nó như một bầy chiên. 너희 사면에 남은 이방 사람이 나 여호와가 무너진 곳을 건축하며 황무한 자리에 심은 줄을 알리라. 나 여호와가 말하였으니 이루리라. 나 주 여호와가 말하노라. 그래도 이스라엘 족속이 이와 같이 자기들에게 이루어 주기를 내게 구하여야 할지라. 내가 그들의 인수로 양떼같이 많아지게 하되. Và chúng ta xem ở trong câu 26. câu 26. 26 nữa. 예, 26절 한 번 더 보겠습니다. Ta sẽ ban lòng mới cho các ngươi và đặt thần mới trong các ngươi. Ta sẽ cất lòng bằng đá khỏi thịt các ngươi và ban cho các ngươi lòng bằng thịt. 또 새 영을 너희 속에 두고 새 마음을 너희에게 주되 너희 육신에서 굳은 마음을 제하고 부드러운 마음을 줄 것이며 Ta sẽ đặt thần ta trong các ngươi và khiến các ngươi noi theo luật lệ ta, thì các ngươi sẽ giữ mạng lệnh ta và làm theo. 또 내 신을 너희 속에 두어 너희로 내 율례를 행하게 하리니 너희가 내 규례를 지켜 행할지라. Nên tôi tin là Chúa trồng lại và Chúa dẫn dắt cho dân Israel lập lại thành của Chúa. 주님이 이스라엘 백성의 삶 속에 일을 해서 그들을 주님의 백성으로 만드셨습니다. Và thêm cho nhiều người nữa. 그리고 더 많은 사람을 생기게 하셨고. Và Chúa sẽ ban cho một cái lòng mới. 그리고 주님은 약속하시기를 새 마음을 주시겠다고 하셨습니다. Và có thần ở trong lòng đó để có thể đi theo đường của Chúa. 주님의 신을 두셔서 함께 갈 수 있게 하시겠다고 하셨습니다. Vậy thì tôi tin rằng nếu mà Chúa ban cho chúng ta thần đó và chúng ta có thần đó dẫn dắt thì cũng thể đi với Chúa được. 주님이 우리에게 그 신을 주시고 그 신이 우리와 함께 하신다면 우린 그 길을 갈 것입니다. Nên tôi rất là cảm ơn Chúa. 정말 감사합니다. Thế tôi xin chia sẻ đây, tôi xin cầu nguyện. 예, 저기까지 말씀드리고 기도하겠습니다.